so when surgery gets going as well, right? Mục tiêu của bài học này thì sẽ có 3 phần, đó là giới thiệu về sụp mi, các chỉ định điều trị cho sụp mi cũng như là các kỹ thuật phẫu thuật sụp mi. Sau đấy sau bài giảng này sẽ có một vài ca phẫu thuật sụp mi ở trong phòng mổ. Alright, so ptosis, you've seen it everywhere. Even celebrities, maybe it's so subtle that you didn't even realize they had it. And if you're familiar with Michelle Obama, our former First Lady, Forrest Whitaker, very famous actor, Paris Hilton, maybe you're familiar with all that congenital ptosis actually. Chúng ta có thể quan sát thấy sụp mi của rất nhiều người xung quanh chúng ta, kể cả những người nổi tiếng, đôi khi là họ chỉ có sụp mi nhẹ thôi, chúng ta có thể là không quan sát thấy, như là Michelle Obama đã có sụp mi nhẹ ở mắt bên phải đấy ạ. And there are many causes of ptosis. Certainly the most common ones that we see are patients that are older that develop ptosis as they age, and that's called aponeurotic ptosis. Of course, in children that are born with ptosis, it's a little different. It's myogenic, where the levator muscle does not form normally. Nguyên nhân sụp mi thì có rất là nhiều, và phổ biến nhất thì chúng ta có thể thấy là sụp mi tuổi già là cái hiện tượng yếu cân cơ đấy ạ. Sau đó thì có thể xảy ra hiện tượng là cân cơ nó bị đứt ra khỏi cái vị trí bám, và chúng ta cũng có thể gặp cái hiện tượng tổn thương cân cơ ở sụp mi bẩm sinh, nhưng mà đấy là do vấn đề mà rối loạn dưỡng của cơ, chứ không phải vấn đề là trùng giãn hoặc là yếu cân cơ nâng mi ở tuổi già. There's also traumatic, which is very obvious. If you have any type of blunt or direct trauma, or you can definitely get ptosis from either direct laceration to the muscle or just blunt trauma that can temporarily paralyze the muscle. Vấn đề tiếp theo là nguyên nhân liên quan tới chấn thương thì cũng rất là rõ, có nhiều vấn đề trong chấn thương có thể gây sụp mi, còn vấn đề tụt máu là đứt gân cơ này, hoặc là tổn thương đụng dập gân cơ. There's also neurogenic, so you're probably familiar with third nerve palsies. That's a pretty common one. Sụp mi do thần kinh thì thường gặp nhất là tổn thương thần kinh 3. There's also mechanical. For example, if there's a tumor on the eyelid that's weighing the lid down, that can also be a cause for ptosis. Sụp mi cơ học, ví dụ như bệnh nhân có một khối u ở trên phần mi trên có thể gây ra sụp mi. And there's also something called pseudotosis, where there's an appearance of ptosis. Oftentimes it's from inophthalmos, where the eye is sunken back, so it gives the appearance of ptosis. Sụp mi có thể là phân loại trong nhóm giả sụp mi, tức là trường hợp mà bệnh nhân có nhãn cầu nhỏ hoặc là nhãn cầu thụt ra phía sau thì cũng sẽ tạo ra cảm giác là bệnh nhân bị sụp mi. So congenital ptosis falls under myogenic, as I mentioned, because the levator just does not form normally. Tiếp theo đó đến phần sụp mi bẩm sinh thì nguyên nhân chính là nguyên nhân do tổn thương cơ, do loạn dưỡng của cơ nâng mi từ trong quá trình bào thai. It is often bilateral, but it can often be asymmetric, giving the impression that it's a unilateral problem. Thông thường thì sụp mi bẩm sinh sẽ xảy ra cả hai mắt, nhưng hai mức độ hai bên thường không tương xứng với nhau, và đôi khi chúng ta có thể nghĩ rằng bệnh nhân chỉ có tổn thương sụp mi ở một mắt thôi. And not always, but often the levator function can be decreased. Và chức năng cơ nâng mi thường giảm. So clinical findings. Of course, children are notoriously difficult to examine. They don't often cooperate with your examination. So a lot of what we gather is just from observing them. So what do you notice here? Các bạn thấy là đây là vấn đề khám trẻ em sụp mi, thì thông thường khám sụp mi ở trẻ em cũng rất là khó, vì thường là trẻ không phối hợp với chúng ta nhiều. Các bạn có thể nhận ra cái hình ảnh ở trên là hình ảnh gì không ạ? So I am deaf in one ear, and it's really hard to hear in here to begin with. So please talk loudly. Không ạ, trên này rất là ồn ạ. I think I heard somebody say it. What did you say? Yes, abnormal head positioning, right? Chin up, because the child cannot raise her eyelids, so she's trying to look under the eyelids. Thì đây là hiện tượng tư thế đầu của trẻ bất thường, do là trẻ không thể nhìn bằng mi mắt được, nên là trẻ phải cố ngửa cổ lên để có thể nhìn được bằng tư thế đầu. So this often indicates that there's probably very little or no levator function. Thường là sẽ gặp ở những ca mà gần như là chức năng cơ rất là yếu, hoặc là không có chức năng cơ nâng mi luôn. What do you notice here? Đây là hiện tượng gì đấy ạ? Bệnh nhân đang sử dụng. I can see why you say that. But what makes it look like
there's proptosis. What's happening? What is he doing? Em bé này đang làm gì đấy ạ? No, he's actually, that's his eyes open. He's not trying to close, he's not looking down. That's him trying to open his eyes. What is this? What is this anatomical landmark? What bone is this? Đây là cái xương gì đấy ạ? Frontal. Yes, exactly. So where should the eyebrow be in relation to that bone? The eyebrow hairs. Thường là vị trí của lông mày sẽ ở đâu so với cái xương đấy ạ? Huh? Right, exactly. So the brow should be where the bone is, right? Where the superior orbital rim is. But you see this is way higher than where it should be. So what is he doing? In children, it's hard to tell because they don't have wrinkles like old people like me. So it's hard to tell. But what is he doing? That's right. So she said using the frontalis because the lids themselves are not working. And so he is using his forehead muscle to raise the lids. Thì cái này nó liên quan đến vị trí giải phẫu thì mọi người biết rồi, cái lông mày nó sẽ nằm ngang mức với xương của bờ trên ổ mắt, cái gờ xương tròn cô chỉ vừa rồi ạ. Nhưng mà ở đây thì cái cung lông mày nó ở trên hẳn so với cái bờ trên của xương ổ mắt, thì cái này nó là do cái hiện tượng là bệnh nhân không có chức năng cơ nâng mi rất là kém nên người ta phải sử dụng cơ trán đấy ạ. Nên là hiện tượng này người ta gọi là hiện tượng dưỡng trán. Again, indicating that there's very little or no levator function. Nhưng cái hiện tượng này thì cũng chỉ ra là bệnh nhân sẽ thường là chức năng cơ rất là yếu hoặc là nếu không có cái chức năng cơ nâng mi thôi. How about here? What's the difference between these two patients? What do you see? Because they both have what appears to be unilateral ptosis. What's the difference that you see? Đây là hai bệnh nhân thì các bạn đều có thể dễ dàng nhận biết đó là đều có sụp mi một mắt. Như vậy thì các bạn có nhận biết được sự khác biệt giữa hai bệnh nhân này là như nào không ạ? Okay. So she's using the eyebrow. Yes, that's absolutely true. What else? What's that? I thought I heard somebody say it. Lid crease. That's right. Difference in the lid crease. She has, even though she has ptosis, she still has a lid crease. She has ptosis, but no lid crease on the affected side. So what does that indicate? Thì hiện tượng này các bạn có thể thấy là bên phải, bên trái là gì đấy ạ? Chỉ là bệnh nhân không có sụp mi nhưng vẫn còn những mí đôi, còn bệnh nhân bên trái thì mất mí đôi. Cái hiện tượng này nó ám chỉ điều gì ạ? That's right. Which child? This one? That's right. So just by looking at the lid crease, you know the patient on your right has no levator function, most likely, while the patient on your left has some levator function, right? Khi mà bệnh nhân có cái nếp mí thì chứng tỏ bệnh nhân có còn chức năng cơ nâng mi, và khi bệnh nhân mất nếp mí thì thường là gặp ở những bệnh nhân mà chức năng cơ nâng mi kém hoặc không có. So this is a child with left upper lid ptosis. Đây là một bệnh nhân sụp mi mắt trái. This is her trying to look up, Khi mà trẻ nhìn lên trên. and this is her trying to look down. Đây là tư thế What do nhìn you xuống. notice? Các bạn có thể quan sát thấy điều gì không ạ? Khi mà dấu hiệu nhìn xuống, Did you want to see it again? dấu hiệu nhìn xuống có bất thường thì nó là cái gì ạ? So that's her primary gaze. Up, down. Team brief in recovery. Team brief in recovery. Theatre team brief in recovery. Okay, now everyone is awake. So, any guesses? Có mọi người có đoán là cái A gì không ạ? more very subtle finding. So I need you to just go through the surgical schedule so that she was saying team brief. Oh, that's me. Yeah, Okay. so I'll entertain for a bit. Okay. And then you I'll can be come back. back. Think about it. I'll be back. All right. So who is the first time on the Orbis plane? Raise your hand if this is your first time. Raise your hand if this is your second time on the Orbis plane. Second time? Second time, second time. All right, raise your hand if this is your third time on the